Mèo con lười học. Mèo con hôm nay không muốn đi học, cứ lòng vòng mãi trong phòng. Mèo con hôm nay không muốn đi học, ôi làm sao đây? Cừu ơi hôm nay đuôi tớ đau này, không đi được rất là buồn. Cừu ơi hôm nay đuôi tớ đau rồi, không đi học được đâu. Mèo ơi yên tâm tớ chữa sẽ mau lành. Đâu xem nào cái kéo đâu rồi? Mèo ơi đưa đuôi đây tớ cắt luôn nào. Cắt cụt khỏi ngay. Mèo con kêu lên, ai chết không được, thôi xin đừng, tớ hết đau rồi. Mèo con kêu lên,